Chào các bạn. Tôi muốn giới thiệu với các bạn một cái mẹo nhỏ nữa cho câu lục rất hiệu quả. Thường các bạn câu lục câu chạm là phải đợi con cá chạm dây, chạm lưỡi. Thế nhưng còn một cách nữa hiệu quả tốt trong việc chờ đợi của các bạn với những con cá chép, đặc biệt là con cá chép có kích thước lớn hơn, từ khoảng 4-5 cân trở lên, là ai cũng muốn câu được nó. Thì cái cá cỡ ý nó thường rất rụt rè, cho nên nó thường loanh quanh, hiếm khi mà ngay tức khắc bạn câu được. Phải trôi, phải rô phi các thứ vào ăn chán chê, đi ra rồi con cá chép lớn vẫn cứ rụt rè ăn ở vòng ngoài. Thế thì ở bên dưới cái lưỡi lục này thì tôi lắp thêm một cái đường dẫn mảnh với một chiếc lưỡi câu như thế này, và bạn viên mồi vào đây. Cái thứ mồi nào mà cá chép, cá chấm thích, chấm trắng chẳng hạn, chấm đen cũng được. Đấy, tùy theo cái hồ nó có cá gì thì bạn mắc ở bên dưới nó một chiếc lưỡi thế này, chỉ chừng cách độ 30 phân thôi. Thì khi bạn hàn lưỡi lục xuống đúng ổ mồi thì cái lưỡi câu này của bạn thường nó nằm ngoài. Đấy, nó sẽ nằm ngoài cái lưỡi câu từ 10 đến 15 phân. Thì những con cá rụt rè mấy, đề phòng mấy thì nó cũng nhặt nhạnh ở xung quanh. Sau khi nó nhặt được những mồi nó ăn rồi, mà gặp được cái viên mồi từ cái lưỡi này thơm ngon hơn, thì chắc chắn nó nhặt lên ngay. Và lúc đấy thì bạn có cơ hội, tăng thêm cơ hội. Mà thường là cái này không phải giật nhiều, nó tự đóng. Đấy, nó không giống như cái này. Thế là bạn kèm được cả hai cái cách câu khác nhau. Các bạn thử xem. Tôi câu rất hiệu quả nhiều lần rồi. Và thường là được chép khá đấy. Chấm nữa. Đấy, chấm đen, chấm trắng. Còn trôi thì rất dễ dàng ăn cái lưỡi lục này của các bạn. Giới thiệu với các bạn cách câu như vậy.